Tân sinh lớp 1 Tô Tiểu Hổ. Danh hiệu thần đồng chỉ trong một đêm đã vang khắp toàn trường. Ngay lúc này, bên ngoài văn phòng giáo viên sớm đã bị vây quanh đến mức nước chảy không lọt. Một vài giáo viên đang quây quanh cậu bé nhỏ nhắn này. Thầy giáo lớp 4 Nghiêm Phú Quý lại nheo mắt lại. Trong ánh mắt tràn đầy sự khinh bỉ và nghi ngờ. Lạnh giọng nói, mới nhập học mà đã dám tự xưng là thần đồng. Để tôi xem là có bản lĩnh thật, hay chỉ là đang giả bộ. Nếu anh đã muốn chứng minh, thì hãy đưa bản lĩnh thật ra đây. Kiến thức lớp 1 không tính. Lỡ như đã học qua rồi vào đây giả danh thì sao? Sách giáo khoa ngữ văn lớp 4, học thuộc 9 phần trong 1 giờ. Thì tôi mới công nhận anh là thần đồng. Đứa trẻ mới nhập học mà đòi một tiếng học xong lớp 4. Đây không phải là làm khó người ta sao? Hiệu trưởng, thầy Nghiêm quá đáng quá rồi. Chứng minh kiểu này rõ ràng là bắt nạt người khác, tôi không đồng ý. Cô giáo Nhiễm, Tô Tiểu Hổ còn chưa lên tiếng. Cô lấy quyền gì mà từ chối thay anh ta? Chẳng lẽ các người đã thông đồng với nhau để lừa gạt mọi người sao? Tô Tiểu Hổ, anh có đồng ý không? Không dám thì hãy thừa nhận đi, là cùng nhau lừa gạt, chịu một chút hình phạt nhẹ. Thế là xong chuyện. Đang làm loạn cái gì vậy? Thầy Nghiêm, trong mắt thầy còn có người hiệu trưởng này không? Hiệu trưởng, là tự anh ta muốn chứng minh mà. Thần đồng thật sự mà lại sợ lớp 4 sao? Bạn học Tô Tiểu Hổ. Lớp 4 khó quá rồi. Trước tiên cứ thể hiện lớp 1 đã. Cứ từ từ từng bước một có được không? Hiệu trưởng, không cần phiền phức vậy đâu. Lớp 4 chỉ là trò trẻ con. Lãng phí thời gian. Cứ lấy thẳng sách lớp 6 ra đây. Chỉ cần 10 phút là đủ. Trời à, đứa nhỏ này nói chuyện cũng quá kiêu ngạo rồi. Dùng giọng điệu bình thản để nói ra những lời ngông cuồng như vậy. Anh thật sự muốn thử thách lớp 6 sao? Cậu bé, anh phải biết rằng. Được rồi hiệu trưởng. Tôi muốn tất cả sách giáo khoa các môn của lớp 6. Ánh mắt Tô Tiểu Hổ liếc qua mọi người. Di chỉ nhìn chằm chằm vào Nghiêm Phú Quý, đây chính là mấu chốt để nhận được Dương đóng góp. Tâm trạng đối phương dao động càng mạnh, phẩm chất của Dương sẽ càng tốt. Phải kích động ông ta một trận mới được. Sách giáo khoa đã có trong tay, Tô Tiểu Hổ tranh thủ từng giây từng phút. 10 phút tuy gấp gáp, nhưng kiến thức rất đơn giản. Anh có khả năng nhìn qua là không quên, xử lý môn văn trước. 5 phút là xong. Nhiễm Thu Diệp nhìn chằm chằm vào đồng hồ, trán và lòng bàn tay toàn là mồ hôi. Các giáo viên khác cũng toát mồ hôi hột, mong anh có thể nhanh hơn chút nữa. Chỉ có Nghiêm Phú Quý là nhếch mép cười, khẳng định chắc chắn trong 10 phút tuyệt đối không học hết được. Rất nhanh sau đó Tô Tiểu Hổ đã ngốn xong trong 3 phút. Tự nhiên chỉ còn lại môn toán. Còn lại 2 phút. Cô Nhiễm, xem ra Tô Tiểu Hổ sắp tiêu đời rồi. Tiểu Hổ có thành công hay không không đến lượt ông lo đâu. Toán lớp 6 đúng là đơn giản thật. Đến cả hình học hay 6 tích phân cũng không có. Chỉ có cộng trừ nhân chia mà thôi. Thật là dễ, cháu học xong rồi. Ai sẽ đặt câu hỏi đây? Làm sao có thể chứ, thiên tài cũng không thể nhanh như vậy được. Nghiêm Phú Quý, sao ông không nói gì? Cháu đã học xong rồi đấy. Nhóc con, nếu cậu đã muốn bẽ mặt đến thế, thì tôi sẽ thanh toán cho cậu. Chẳng phải ông mới là người nôn nóng muốn nộp mạng sao? Đến đây đi lão già. Đừng nói tôi làm khó ông nhé. Nội dung trang 22 hiện lên rõ mồn một. Đây là một trong 3 trang khó nhất của cuốn sách này. Nghiêm Phú Quý đang chờ xem Tô Tiểu Hổ bị bẽ mặt. Thấm viên xuân, tuyết, phong cảnh phương Bắc. Ngàn dặm băng đóng, vạn dặm tuyết bay. Đếm những nhân vật phong lưu. Hãy xem hôm nay. Đây đúng là kiệt tác ngàn đời. Anh không chỉ thuộc lòng nó, mà khí thế còn rất hào hùng. Rõ ràng là đã hiểu thấu đáo rồi. Thật quá khoa trương rồi. Chắc chắn là cậu đã gian lận. Thời gian ngắn như vậy sao có thể học thuộc được? Anh tuyệt đối đã học qua từ trước rồi. Nghi ngờ thì cứ tiếp tục hỏi đi. Tôi cũng không có tìm ông. Trang 28, trang 36. Tô Tiểu Hổ vẫn luôn ung dung tự tại. Ông có làm được không đấy lão Nghiêm? Có muốn uống hấp trà không? Nhóc con, đừng có đắc ý. Đây mới chỉ là môn văn thôi. Nhóc dành nhiều thời gian nhất cho nó mà. Tiếp theo sẽ hỏi về môn toán. Tôi không tin là nhóc cái gì cũng biết đâu. 6 vạn nhân 6 vạn bằng bao nhiêu? Là 3 tỷ 600 triệu ạ. Sai rồi ha ha ha. Cuối cùng cũng bị tôi bắt thóp rồi. Nhóc con, nhóc có biết bài này bằng 36 vạn không? Ngay cả bài toán đơn giản thế này cũng làm sai, mà còn dám tự xưng là thần đồng. 6 vạn nhân 6 vạn bằng 36 vạn. Thầy giáo nào dạy ông thế? Lão già Nghiêm Phú Quý, ông đừng có vội đắc ý. Tôi hỏi ông một câu này nhé. Có phải môn toán của ông là do thầy thể dục dạy không? Môn toán của tôi là do thầy thể dục dạy á.
Liên quan gì đến nhóc? Cái này có liên quan gì đến đề bài không? Quả nhiên là tôi đoán không sai mà. Môn toán của thầy Nghiêm. Đúng là do thầy giáo thể dục dạy thật. Thật đúng là làm hỏng cả một thế hệ. Mọi người nói xem 6 vạn nhân 6 vạn rốt cuộc là bằng bao nhiêu? Sắc mặt hiệu trưởng Lý đen như nhọ nồi. Ông ấy năm xưa vốn dạy môn toán đấy. Đáp án là gì? Tất cả chuyện này đều do Nghiêm Phú Quý vô tri lại còn cố chấp. Làm đảo lộn hết mọi thứ. Đồng chí Nghiêm Phú Quý, cái đầu của ông đâu rồi? Để quên ở nhà không mang theo đúng không? 6 vạn nhân 6 vạn mà có thể bằng 36 vạn được à? Thầy giáo dạy toán của ông chắc tức đến mức phải bò từ dưới mộ lên mất. Thật đúng là làm hỏng thế hệ trẻ. Hại người quá mà. Chẳng lẽ đáp án của mình thực sự không đúng? 6 nhân 6 bằng 36, thêm chữ vạn vào chẳng phải là 36 vạn sao? Sao mà sai được chứ? Lão già, tôi thấy ông đừng đi dạy học sinh nữa. Quá là hại người. Tôi khuyên ông nên đi quét dọn nhà vệ sinh đi. Nơi đó là hợp với ông nhất đấy. Nhỡ đâu mà gặp được đại tương, ông lại có thể múc một thìa mang về nhà ăn được tận 3 tháng cơ đấy. Lời này vừa thốt ra, mọi người liền xôn xao. Ai mà chẳng biết ở kiếp trước trên mạng từng có lời đồn. Xe chở phân đi ngang qua cổng tứ hợp viện, Nghiêm Phú Quý đều phải múc một thìa nếm thử xem mặn nhạt, để phân biệt là tương hay là phân. Thằng nhóc này đúng là toàn nhắm vào nỗi đau của Nghiêm Phú Quý mà nói.